nhớ rong ít trong phong Hmong rong sáng đào tuần trước có nhớ chụp lại video nó của David của Samuel lúc tốt sang cứ lưu hành của OnPassive cứ lúc tốt sang cứ chính bằng nhớ khi cho ở trên những cái ý cho lúc khác cho biết số lượng số tự OnPassive lúc tốt sang cứ giờ lóng tao có hai bên mong luôn nên một nhà tận đềใช้ lại video nó một số tàu cơ của yốc kha câu lấy nhà các sang càng tàu lỗi từ chuyện cho nhau cho hồ OnPassive. Don't forget to subscribe and hit the bell notification. So cho ra của cho ít lại video chat tới các thầy bao. Like the video, comment down below, và share lại video nó cho các dọc phong yu số link số tư. Giờ lên đây chỉ có sản cho bé một thằng rồi ta cho tôi nên blow nu na nó giờ cho tôi nên dùng lại chàng ya phải à giờ mới xét lại tôi nó tới giờ mới chỉ bảo cho tôi nên nó tại sao mà tôi cứ lao hao là nó giờ tôi cứ blow nu chậm lại một lúc bây giờ ta Jeff Bezos nó để cho cô bé một cái mình chỉ à giờ tôi nên cứ blow nu chậm lại nhớ trong là tết tại sao nó bố khử nhà luôn có thể luôn bố khử luôn đó internet giờ mới xét được giờ luôn là sẽ khó luôn là nó mới phụ thân Jeff Bezos này tôi cứ blow nu chậm lại nhớ hôm là tết nó thấu lúc bé liền mà bố mua trò sản mà này mua nhà lấy cái ý bộ sang cho sang billion này tôi chỉ hỏi là lúc tổ sang hồ tại Amazon ở lại chứ Amazon giờ ý lúc tổ sang cứ một con internet chứ cái nhau thông thường là thế nó tại vì Amazon nó mua ý lan từ tôi này mà họ lại cho nên thay lại luôn luôn lấy họ được nó đó là một trò sang internet technology nó tôi thấy ở hồ Elon Musk nếu mà nhà ít bộ chỉ cho ít billion nếu cho lang lội là gì lang lội vào Tesla kiểu ít cho chế cái chỉ nó cho nó sẽ nó battery xe hay nếu ở ít cho chỗ lội cái tại vì mong sống đủ thế là chỉ là đây nếu sao một cái là cái lội giống tại sao mà giờ mà hà chỉ chế là gì vậy technology ha nó tôi thấy bây giờ từ tôi này cái hôm lúc bây giờ Bernard Arnold nó ít bộ chỉ trong billion tôi nói giờ tôi này phán kỳ nếu tôi cái là cái lo giờ cho sang cái mua cho khổng kỳ ha cho tê khổng cái cho được lúc chế lấy cái tê của bu tê khổng thả bao hao lô trên mua lô cho tê lô là một chỗ tê lang tới tê khôn năng tới cái kỳ ha tê trồng cho kỳ ha đời tê play cu tê nhà cái kỳ ha đời sức nè tụi lô nụ thi bê tụi thi bao ya Bill Gates cái giờ tụi chỉ ha là Microsoft ya tụi lô nụ thi bao ít bộ nên cái bao billion tụi thi chỉ ya Mark Zuckerberg tụi chỉ ha là Facebook ya bia Mark Zuckerberg ya tụi lô nụ thi chỉ nếu mà nhà chưa chỉ sang billion tụi thi trâu ya tụi cái bữa tăng của hàng Warren Buffett cái này cái làng cái lô ya cho nhà cho tây sang nhà ha cho tây cái làng cái lô lu xí ya bia nếu mà nhà cho trong biệt liền tôi thấy sang Larry Ellison nè tôi chỉ là sự ý từ lưu hành的lúc đó sang hồ Oracle nên ở cho software nhà mình bao software cho không cái cho lồng sử internet ha ổn đó nhớ cho hồ sang internet number gì ha number two giờ ở tôi chỉ cái cho lúc đó sang Google này Larry Page cho 1.9 billion giờ ý tôi chỉ được Google Sergey Brin giờ ít chuyện được Google hay à bây tụi nhau các cái nó bất cỏ này giờ ít cái nhau cho tới chạy India cái mua nhà cho một cho tổ sang luôn luôn nó ba là sự tạo nhà hát sĩ nó này bây giờ mấy sai cho nó nè cho cái cũng muốn cho tụi Đài Loan này à quản lý giờ cho sang internet ha sang technology thế này bây giờ mà giờ lên đây bố cho nó sát lao một cho tôi này cứ luôn luôn là nó này nó bố chúng mấy lúc hắn nhà họ cũ họ từ cái bố một bù một khai để xem mà internet cloud là một bố lúc hắn nhà họ cũ cái bố khử nó này chỉ là đây giờ bố thằng một cho tôi này cái bố nó chậm lại giờ mấy cái này nó chỉ chúng mua lại cái ý tưởng nhau cho tới chế văn kỳ ý tưởng nhau cho tới chế India xí tôi lại cho chế bố lại nhau cho tới chế Americaแต่是จะตัวเองบลูนูก็มันยังเบี้ยเลยมาบนดาวให้จ้องเนี่ยจะตัวเชมิกาจ้องที่ตัวเชชัวจะตัวเชยุโรปจะมันจะตัวเชอินเดียเลยฮันเดอgiờ lần đâyจะพวกเกี่ยอย่าเล็กจังเลยอยากเปียพวกสารบลูนูโลอย่ารู้ฮันเดออินเทอร์เน็ตนั่นมาอยากเปีย
giờ thay đời chỉ có một xã tại giờ mấy chút kế cái có khởi nhà nhau trên internet nó có bộ giờ tàu xa lục cộng lục hai dạo bây giờ tại một chút kế này giờ luôn luôn tế giờ ta OnPassive giờ chút kế chỉ một ít chút kế cứ cha này nó cứ hay ta có yếu cứ tàu nhà nhau trên internet ha cứ giờ luôn hoàn được lúc tàu sang hồ ta OnPassive nó nè OnPassive giờ最后kế cứ khởi nhà chúng con nhau trên internet cái ha chỉ ta là giờ chút kế cứ khởi nhà chúng con thọ cái có bự cho dù nè Yakatosha Lutlalulalo no. Click on the sign up link in the description. Yakasamponzi shonda toto kutu Facebook lashitu email. Kutu Facebook ya David Hyung. Ha kutu email ya passivefinancialsystem@gmail.com.